Mời toàn thể các anh chị quay trở lại Car Room buổi tối nha. Chúng ta đang chuẩn bị hội đồng chuyên gia của JTV chúng tôi đang khởi động để chuẩn bị Car Room đầu tiên 20 giờ 30 phút. Hiện tại là chúng tôi đang chạy một lệnh là 300 đô cho cùng thời gian 2 phút và chỉ còn 39 giây thôi. Đây là một pha đảo trend của thị trường. Rất là cao rồi, đang rất là cao và tôi sẽ đánh luôn một lệnh xuống ở điểm này anh chị nha. Ui xuống bắt rồi không kịp sửa. Bật hai lệnh đang chạy này. Chạy hết rồi anh win hết rồi. Ô xong rồi. Đây là một lịch sử bất bại luôn anh chị nha. Lịch sử bất bại luôn. 10 lệnh win cả 10 này. Đây là một thành viên nữa trong hội đồng chuyên gia của chúng tôi. Nếu lên được giá 503 tôi sẽ đi. Chỉ còn 11 giây nữa thôi sẽ kết thúc cái lệnh 300 đô này. Và chúng tôi đang khởi động cho cái cuộc room đầu tiên. Ok, đã win rồi các anh chị nha, đã win rồi, đã win rồi. Ok, đã win rồi, đã win rồi. Chúng ta sẽ cùng nhìn tài khoản nhảy này. Ok, tài khoản đã nhảy rồi, chuẩn bị nhảy nào. Ok, đã lên 3.400 rồi các anh chị. Tất cả chúng ta hãy về ngay, chuẩn bị inbox trong nhóm để chúng ta lấy pass room. Kính chúc cho tất cả các anh chị em có một buổi tối là chúng ta thành công rực rỡ. Hội đồng chuyên gia chúng tôi đã khởi động thành công. Tất cả đã khởi động thành công rồi và chúng tôi đang chuẩn bị bắn tín hiệu đi để hỗ trợ tất cả các nhóm. Các anh chị hãy ngay khẩn trương quay trở lại room. Tối hôm nay chúng ta có hai cuộc hẹn với nhau là 21 giờ 20 giờ 30 và 21 giờ 30 cho nhóm cộng đồng và nhóm 2K 5K. Xin cảm ơn.